Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào mọi người. Đã lâu chúng ta không gặp nhau rồi nhỉ? Như vậy trong phần trước chúng ta đã vượt qua được giải Division 3 với cú ăn 3 tiếp theo. Và như thường lệ thì bây giờ chúng ta sẽ lên giải Division 2 với nhiều đối thủ mạnh hơn. Nhưng có lẽ giải Decision 1 mới làm khó được tôi chứ Division 2 chưa là cái khỉ gì. Cố gắng vượt qua nốt giải này là chúng ta sẽ nên được giải đấu cao nhất rồi. Và sẽ có cơ hội tham gia Cup nếu như giành được chức vô địch ở giải Division 1. Vì vậy tôi sẽ đẩy nhanh tiến độ để tham gia Cup giúp anh Bảy và anh Jota cùng các cầu thủ đội tuyển Bồ Đào Nha thực hiện được ước mơ. Ở giải Division 2 này tôi thấy có mấy đội rất là quen mặt như Feyenoord, Burnley hay là Leicester City. Đây đều là những đội đã từng một thời khuấy đảo ở các giải đấu cao nhất của nước họ nhưng bây giờ thì biến mất rồi. Còn tại C1 thì đội tôi cùng bảng với đội rất là mạnh đó là Inter Milan. Ngoài ra còn một số đội vô danh nữa. Nhưng ở lượt trận đầu tiên đội tôi đã phải đụng độ Inter Milan rồi. Đây chắc chắn là một trận đấu sinh tử ở bảng đấu này. Đội nào giành chiến thắng thì sẽ nắm 80% quyền đi tiếp trong tay. Và một giải đấu nữa đó là giải siêu cúp quốc gia thì đội tôi sẽ gặp Wolverhampton trong vòng đầu tiên. Một đội bóng rất mạnh đến từ nước Anh nhưng với đội hình Bồ Đào Nha thì tất cả chỉ như con muỗi mà thôi. Đây là đội hình mà tôi đã sắp xếp với 11 người có quốc tịch Bồ Đào Nha. Và đồng thời tôi cũng sẽ sử dụng đội hình này để ra sân trong trận đấu đầu tiên tại giải Division 2 gặp Negernet. Một đội bóng có đội hình khá yếu không có gì đặc biệt cả. Vì vậy một chiến thắng mà phải là chiến thắng cách biệt đã được tôi đặt ra cho các học trò của mình. Hai đội tuyển ra sân và hoàn thành các thủ tục trước trận đấu. Sau đó trận đấu được bắt đầu đội tôi sẽ là đội ra bóng trước. Ngay phút thứ 13 của trận đấu cơ hội đầu tiên đã đến. Nhưng chả hiểu sao pha sút bóng này Goncalves lại sút ra ngoài được. Bố tổ nhà ông nữa. Nhưng chẳng phải buồn quá lâu khi ở phút thứ 15 sau tình huống phát triển bóng lên. Hậu vệ đội bạn đã mắc sai lầm giúp cho anh Jota cướp lại bóng và dứt điểm ghi bàn trong tư thế rất thoải mái. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tới phút thứ 26, sau đường chuyền rất đẹp vào trong Silva đã không thể giành được chiến thắng trong pha tranh chấp bóng trên không. Nhưng bóng này ra tuyến 21 Inhou nhanh chóng cướp lấy bóng và tung ra cú sút từ ngoài vòng 16m50. Bóng ghim thẳng vào góc xa của khung thành khiến thủ môn đội bạn bó tay. Tỷ số được nâng lên 2-0 cho đội tôi. Sau đó vẫn là khoảng thời gian ép sân liên tục. Đây là một pha phối hợp cực kỳ đẳng cấp và kết thúc bằng một bàn thắng ở phút thứ 36 nhờ công của anh Jota. Như vậy tỷ số chung cuộc của trận đấu mở màn tại giải Division 2 là 5-1 nghiêng về đội tôi. Rồi cuối cùng vẫn để cho đội bạn ghi được một bàn. Chứ không thì chiến thắng 5-0 mới là hoàn hảo nhất. Với một trận thắng đậm như vậy thì đội tôi đã ngay lập tức chiếm trệ trên vị trí top 1 của giải đấu. Sau đó tôi vào thị trường chuyển nhượng nhưng không thấy cầu thủ Bồ Đào Nha nào cả. Toàn thấy mấy ông Tây Ban Nha. Thế này mà chơi đội hình Tây Ban Nha khéo giờ full cả đội hình rồi. Và giờ tôi sẽ tiến vào trận đấu thứ 2 gặp Mallorca. Câu lạc bộ khá lạ mặt với tôi nhưng không thể khinh địch được. Tôi vẫn sẽ đá với 100% sức mạnh của mình. Đội hình ra sân thì tôi vẫn giữ nguyên không thay một ai so với trận ra quân cả. Trận đấu bắt đầu ở phút thứ 8. Đội tôi đã có cơ hội tấn công đầu tiên, chỉ thiếu một chút may mắn nữa thôi là Quét Đa có thể ghi bàn mở tỷ số. Phút thứ 19 anh Jota đã không để mọi người thất vọng sau khi tung ra cú sút quyết đoán mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tiếp tục tới phút thứ 30 tỷ số đã là 2-0 sau pha bắt volley trên không của Jota. Một siêu phẩm được anh ấy vẽ ra quá đẳng cấp. Phút cuối cùng của hiệp 1 đội tôi vẫn đang miệt mài tấn công, nhưng mà vẫn không có bàn thắng nào được ghi. Bù lại đội bạn đã phải nhận một chiếc thẻ đỏ sau pha xoạc sau rất nguy hiểm với anh Jota của chúng tôi. Như vậy họ chỉ còn chơi với 10 người trong hiệp 2, đây là một cơ hội rất lớn để tôi có thể kết thúc trận đấu với tỷ số cách biệt. Và đúng như vậy, mới qua hiệp 2 được 10 phút đội tôi đã dồn lên tấn công liên tục khiến đội bạn phòng ngự không nổi. Đây là quả phạt góc, bóng được truyền ra cho Quenta, sau đó anh ta lại truyền vào nhưng không thành. Tiếp tục là Cancelo truyền vào nhưng cũng không được. Bởi vậy tôi đã thay đổi chiến thuật bằng những pha phối hợp nhỏ. Và rồi bàn thắng cũng đã đến sau những pha phòng ngự lập bậc của đội bạn. Người ghi bàn là Guedes. Kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 3-0. Người xuất sắc nhất trận đấu chính là anh Jota. Như vậy tính tới thời điểm hiện tại tôi đã giành được 130 chiến thắng trong sự nghiệp cầm quân của mình. Chiến tích lẫy lừng đấy chứ. Và rồi sau 2 vòng đấu đội tôi vẫn đang ở ngôi nhất bảng với hiệu số tương đối tốt. Trận ở vòng đấu thứ 3 đội tôi sẽ gặp một đối thủ thực sự mạnh đó là Leicester City. Nhưng những cầu thủ đội tôi sau khi đá 2 trận đã tỏ ra mệt mỏi và vì vậy tôi chỉ còn dùng được đội hình B ở trận đấu này. Nhưng đội hình B của tôi vẫn là quá lực so với Leicester City hi. Phút thứ 5 đội tôi đã dồn ép lên tấn công và cũng là bàn thắng đầu tiên của trận đấu nhờ pha sút đẳng cấp của Guedes. Tỷ số là 1-0 cho đội tôi.
Sau đó phút thứ 14 tiếp tục là một pha phối hợp quá đẳng cấp và đường truyền vào quá chính xác. Bên trong Zambo đã kết thúc bằng một bàn thắng. Đội bạn cũng không chịu kém cạnh khi sau đó họ vùng lên tấn công nhưng bàn thắng của họ chưa thấy đâu thì bàn thua lại đến sau một pha bất cẩn của hậu vệ đội bạn. Tỷ số là 3-0 ở phút thứ 26. Kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 5-0. Như vậy sau 3 vòng đấu đầu tiên đội tôi có 9 điểm và hiệu số đang là dương 12, bỏ xa các đội xếp sau về hiệu số. Đây mới là thời khắc quan trọng này khi tôi tiến vào trận đầu tiên của giải C1 và đội tôi phải gặp đó chính là Inter Milan, một con quái vật thật sự khi mùa C1 năm ngoái họ chỉ thua Persigi trong trận chung kết. Vì vậy đây là một tảng đá thật sự mà tôi cần phải vượt qua để tiến được vào vòng tiếp theo. Tôi yêu cầu các cầu thủ đã tấn công ngay từ đầu và đúng như vậy phút thứ 9 đội tôi đã dồn ép đội bạn thành công. Tiếc là những pha bóng cuối chưa được hoàn chỉnh cho lắm. Tới phút thứ 13 anh Jota tung ra cú sút từ xa rất đẹp mắt nhưng tiếc là bóng đã liềm ra mép ngoài của khung thành và bay ra ngoài. Tiếp tục tới phút thứ 16 hậu vệ đội bạn chơi bất cần để mất bóng giúp cho đội tôi tấn công. Lần này Morata đã sút bóng đi chệch khỏi khung thành trong gang tấc, quá đáng tiếc. Đội bạn cũng không phải gà mờ khi họ dồn ép lên tấn công và ngay pha tấn công đầu tiên họ đã có bàn thắng nhờ công của Dumfries ở phút thứ 26. Lẽ nào đây là trận thua của đội tôi sao? Sau đó tôi cũng yêu cầu các cầu thủ dồn ép lên tấn công để tìm bàn gỡ nhưng hàng phòng ngự của Inter thật sự là đẳng cấp. Họ liên tục hóa giải các đường tấn công của đội tôi. Và mãi cho tới phút thứ 66 của hiệp 2 sau một pha sai lầm hiếm hoi của hậu vệ đội bạn Morata đã rất nhanh tung 3 cú sút của mình gỡ hòa 1-1. Nhưng ở phút thứ 70 một tình huống thót tim khi đôi bạn tung ra cú sút xa may mà bóng chạm vào cột dọc bay ra ngoài. Cũng nhờ pha bóng đó đội tôi thực hiện một pha phản công người đang cầm bóng là Goncalves. Anh ta liền chọc khe xuống cho Silva đang đăng lên. Và rồi trong tình huống đối mặt với thủ môn đã không có sai lầm nào. Tỷ số là 2-1 cho Bồ Đào Nha. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 2 đội tôi vẫn dồn lên tấn công và đây là pha xử lý đẳng cấp của Goncalves. Không thể chê vào đâu được từ pha qua người lẫn pha dứt điểm. Tỷ số được nâng lên là 3-1. Như vậy tôi đã nắm chắc chiến thắng trong tay dù pha tấn công này của đội bạn có thành bàn hay không. Và như tôi đã nói thì bàn thắng đã tới với Inter Milan đúng ở những giây phút cuối cùng của hiệp 2. Nhưng họ vẫn phải ngậm ngùi nhận trận thất bại 2-3 trước đội tôi. Đây là một lợi thế rất lớn để tôi có thể vượt qua vòng bảng của C1 mùa này. Bởi vì đối thủ mạnh nhất tại bảng đấu này là Inter Milan đã thua trước đội tôi. Đây là một trận đấu khá cân bằng. Và đội cũng có chiến thắng ở bảng đấu này với tôi đó là Toulouse. Hai đội đều có 3 điểm và hiệu số dương 1. Tôi nghĩ tại vòng thi đấu thứ 2 sẽ kịch tính lắm đây. Sau đó tôi tiếp tục vào thị trường chuyển nhượng nhưng vẫn không có ông nào Bồ Đào Nha sáng giá cả. Và rồi bây giờ tôi sẽ quay lại giải Division 2 gặp Valenciano, câu lạc bộ đang xếp thứ 2 trên bảng xếp hạng. Nếu như giành chiến thắng trận này tôi sẽ tạo ra một khoảng cách rất xa so với đội bạn. Và đội hình tôi dùng lần này cũng rất là mạnh toàn những anh hùng hào kiệt trong đội hình. Trong hiệp 1 này đội bạn sẽ là đội giao bóng trước. Nhưng đội có cơ hội đầu tiên là chúng tôi khi phút thứ 14 Morata đang một mình dong bóng về phía khung thành đội bạn. Sau đó anh ta tung ra một cú sút không tưởng, một cú sút chéo góc đánh bại thủ môn đội bạn, mở tỷ số lên 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tới phút thứ 27 đội tôi tiếp tục tấn công, vẫn là Morata một pha đỡ bóng một nhịp sau đó tung ra cú volley quá đẳng cấp vào góc cao khung thành. Tỷ số là 2-0, liên tục là những lần bắn phá của đội tôi. Cái gì đang xảy ra vậy? Tỷ số là 3-0, lại là pha sút xa quá đẳng cấp của Handel. Chung cuộc tỷ số là 8-0, quá đẳng cấp. Một chiến thắng mà tôi cũng không nghĩ được rằng các cầu thủ của tôi lại đá vào lưới đội bạn 8 bàn không gỡ. Như vậy đội tôi đang dương 20 bàn. Quá khiếp và rồi bây giờ tôi sẽ tiến vào vòng thi đấu thứ nhất của giải siêu cúp quốc gia gặp Wolverhampton. Tôi có thay một vài vị trí trong đội hình để các cầu thủ luân phiên nghỉ ngơi, giúp họ đạt được thể trạng tốt nhất. Nhưng nhìn chung đội hình tôi cho ra sân vẫn khá là mạnh. Quả thật đội hình tôi vẫn rất mạnh khi từ những giây phút đầu tiên họ đã ép sân. Mới phút thứ 4 đội tôi đã có một pha phối hợp theo bài rất đẳng cấp. Sau đó bóng được truyền vào nhưng vẫn không có bàn thắng. Đội bạn cũng không hề yếu kém khi ngay sau đó họ có một cơ hội phản công nguy hiểm. Hai đội liên tục ăn miếng trả miếng nhau mà không đội nào chịu thua đội nào. Hai bên liên tục tạo ra những cơ hội rất nguy hiểm về phía khung thành của nhau.
Mãi cho tới phút thứ 35 của trận đấu, đây là một tình huống phản công nhanh. Tình thế đang là 2 đấu 2, bóng được dốc xuống đáy biên và chuyển lại cho Silver. Sau đó anh ta thực hiện một pha xoay người sút bóng cực kỳ đẹp mắt, mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1, đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Thủ môn đội bạn lao ra để hóa giải nhưng không lùi về kịp. Nhận thấy được điều đó, Silver có một pha sút luôn từ gần giữa sân. Tiếc là bóng đi chệch khỏi khung thành, trong gang tấc không thì đã có một siêu phẩm tuyệt đẹp mà có thể đạt được giải bút cát hi hi. Tiếp tục sang tới hiệp 2, ở phút thứ 67 của trận đấu, Handel có một pha xử lý độc lập tác chiến đỉnh cao. Tiếc là cú sút đã bị thủ môn đội bạn ngăn cản lại. Cho đến phút thứ 74 của trận đấu, người đang cầm bóng là Mozart. Anh ta chuyền vào cho Silver. Trong tư thế đối mặt thủ môn với một tiền đạo sắc bén như Silver thì bàn thắng thứ 2 đến là điều tất ngẫu dĩ nhiên. Đang tinh thần lên cao độ, tôi tiếp tục dồn ép đội bạn, rồi Mozart đã ấn định chiến thắng bằng tình huống đối mặt thủ môn dứt điểm lạnh lùng. Như vậy kết quả cuối cùng của trận đấu là 3-0 nghiêng về Bồ Đào Nha. Wolverhampton chính thức bị loại tại cúp quốc gia, còn đội tôi tiến vào gặp vòng 2 gặp Everton, một câu lạc bộ cũng rất mạnh đến từ giải ngoại hạng Anh. Tiến trình vẫn như vậy, sau khi đá xong một vòng tại siêu cúp quốc gia, đội tôi sẽ quay lại giải Division 2 và đối thủ lần này chính là Zenit. Câu lạc bộ này thì với tôi là mới hoàn toàn, tôi không biết gì về câu lạc bộ này cả. Có anh em nào biết không thì comment xuống bên dưới cho tôi biết với nhé. Tôi này nhìn chung là cũng mạnh, đặc biệt có con hàng châu Á Tamaji đến từ Golden. Và lần này tôi cũng chỉ tung ra đội hình B của mình để chiến đấu, nhưng chắc chắn mục tiêu vẫn là một chiến thắng. Và trận đấu bắt đầu. Ngay ở phút thứ 6, đội tôi đã có tình huống nguy hiểm đầu tiên. Người tung ra cú dứt điểm là anh Jota, nhưng cú dứt điểm này hơi hiền. Tiếp tục tới phút thứ 20, Jota chuyển xuống cho Guedes. Ngay lập tức thấy khoảng trống, Guedes tung ra cú sút của mình từ ngoài vòng 16m50. Bóng bay thẳng vào góc chữ Anh của khung thành khiến thủ môn đội bạn bó tay. Tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tới phút thứ 37 của trận đấu, bóng được chuyền xuống đáy biên sau đó cất vào trong. Nhưng một tình huống khá lộn xộn giữa thủ môn và hậu vệ đội bạn đã tạo điều kiện cho tiền đạo đội tôi là Guedes dứt điểm vào lưới trống. Tỷ số là 2-0 rất dễ dàng. Đội bạn thủ pha vừa nãy nhỡ tờ ấy, ha ha. Đang đà hưng phấn tới hiệp 2, ở phút thứ 54, đội tôi có một pha tấn công nguy hiểm, tiếc là thủ môn đội bạn đã chơi rất tốt để cản phá lại. Sau đó là cuộc phạt góc, người thực hiện là Goncalves. Anh ta chuyền bóng vào trong, Handel bật cao lên đánh đầu nhưng không thành. Tới phút thứ 63, đội bạn có một tình huống tấn công nguy hiểm nhưng cú sút chưa đủ khó để đánh bại thủ môn đội tôi. Sang tới phút thứ 79 của trận đấu, đội tôi cũng đáp trả lại bằng một pha sút xa đẳng cấp, nhưng thủ môn đội bạn lại chơi rất tốt, bay như thánh tôn phâu ghê anh ấy. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1, đội bạn có một tình huống tấn công nguy hiểm. Người đang cầm bóng là Ballard. Anh ta thực hiện một cú sút nhưng quá hiền. Sau đó đội tôi thực hiện một pha phản công, bóng được truyền từ phần sân nhà lên cho anh Jota. Sau một vài nhịp khống chế, anh Jota đã thoát đi khỏi sự theo kèm của hậu vệ đối phương và tung ra cú sút lạnh lùng đánh bại thủ môn đội bạn. Chung cuộc đội tôi giành chiến thắng 3-0, người xuất sắc nhất trận là Guedes. Như vậy sau 5 vòng đấu, đội tôi toàn thắng cả 5 trận, ghi được 24 bàn và chỉ để lọt lưới đúng 1 bàn. Bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 3 điểm và bây giờ tôi sẽ tiến vào vòng thi đấu thứ 2 của vòng bảng cúp C, một cặp tàu lâu dê. Nếu như giành chiến thắng trận này, gần như 99% đội tôi sẽ đi tiếp. Vì vậy tôi không ngần ngại tung ra đội hình mạnh nhất của mình với mong muốn giành chiến thắng. Trong đội hình của đội bạn cũng ở tầm trung, không đến nỗi quá mạnh nên đội tôi có lẽ sẽ giành chiến thắng dễ dàng thôi. Và trong hiệp 1 này, đội tôi sẽ là đội giao bóng trước. Ở phút thứ 8 của trận đấu, người đang đứng trước của đá phạt là De Jong. Anh ta tung ra cú sút khá chính xác nhưng thủ môn đội bạn đã chơi rất hay để cản phá. Tới phút thứ 28 tiếp tục là De Jong tung ra cú sút từ ngoài vòng 16m50 nhưng lại bị thủ môn đội bạn một lần nữa cản lại. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1 thì bàn thắng mới đến sau pha sút xa đẳng cấp của Moutinho. Nói thật chứ tiền vệ Moutinho này sút xa tính kinh khủng, tỷ lệ có bàn thắng là rất cao. Sau đó sang hiệp 2, tới phút thứ 64, đội tôi liên tục dồn ép đội bạn nhưng mà hàng thủ của đội bạn chơi khá chắc chắn. Tới phút thứ 73, không hiểu sao pha này Silver lại không thể ghi bàn được khi mà sút ra ngoài, còn khó hơn là sút vào lưới. Không dừng lại ở đó, đội tôi liên tục ép sân và trời ơi cái gì đầy, phút thứ 86, 2 pha sút cột dọc liên tiếp, quá đáng tiếc. Và như vậy kết thúc trận đấu, đội tôi chỉ giành chiến thắng tối thiểu 1-0 nhưng thế này có lẽ là đủ để tụi tôi có cơ hội rất lớn tiến vào vòng knock-out rồi. Nào để xem nào diễn biến của bảng đấu sẽ như thế nào đây. Và như vậy Inter Milan cũng dễ dàng giành chiến thắng trước Lens để có được 3 điểm đầy quý giá. Bảng đấu này đã an bài được 2 đội, đó là ở vòng cuối đội tôi sẽ gặp Lens. Trận này chỉ mang tính thủ tục khi đội tôi đã chắc chắn đi tiếp, còn Lens chắc chắn bị loại. Vì cơ hội chỉ còn cho cặp đấu Inter Milan và Toulouse. Nếu hòa thì Inter sẽ đi tiếp, còn đội nào thắng thì đội đó sẽ đi tiếp. Với quan điểm cá nhân của tôi thì khả năng cao Inter Milan sẽ đi tiếp. Còn tại giải đấu Division 2, đội tôi sẽ gặp Feyenoord.
đội đang đứng thứ tư trên bảng xếp hạng. Nhưng trước hết tôi vào thị trường chuyển nhượng thì gặp được con hàng Ian Sô đá vị trí trung vệ. Hiện đang thuộc biên chế của câu lạc bộ Sporting, chỉ số 77 cũng khá ngon nên tôi sẽ mua em nó về, vì vị trí trung vệ cũng đang hơi thiếu người. Sau đó tôi lập tức tiến vào vòng thi 6 của giải Division 2 gặp Feyenoord. Tôi nhìn thấy Ha Quang và Uemda là hai cầu thủ châu Á. Nhìn tổng thể thì đội bạn cũng không có gì đặc biệt. Và như vậy đội tôi cũng đã dồn ép tấn công ngay từ đầu. Phút thứ 8 đã có ngay cơ hội đầu tiên, tiếc là thủ môn đội bạn đã chơi rất tập trung. Tới phút thứ 18 đội tôi tiếp tục ép sân và có pha tấn công. Anh Jota tung ra cú sút đẳng cấp nhưng tiếc là góc sút quá hẹp và thủ môn đội bạn đã cản lại. Tới phút thứ 29 của trận đấu, anh Jota phối hợp với Silva. Lần này Silva đã tung ra cú sút tốt hơn để đánh bại được thủ môn đội bạn. Tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tới phút thứ 37 đội tôi có quả đá phạt nhưng De Jong đã không thể giành chiến thắng được trước thủ môn đội bạn. Sang tới hiệp 2 ở phút thứ 50, một pha phối hợp quá đẹp mắt và lại phải nhờ tới Silva thì bảng điểm số mới nhảy lên thành 2-0 cho Bồ Đào Nha. Chưa dừng lại ở đó, phút thứ 62 đội tôi có pha phối hợp như trong sách giáo khoa, tiếc là De Jong có pha đẩy bóng cuối hơi dài khiến cơ hội bị trôi qua. Hết giờ đội tôi giành chiến thắng 3-0 và Silva là người xuất sắc nhất với cú hat-trick của mình. Như vậy đội tôi tiếp tục duy trì phong độ toàn thắng với 18 điểm sau 6 trận. Các đội bám đuổi phía sau cũng khá gắt gao. Và bây giờ tôi sẽ bước vào lượt đấu cuối của giải C1. Đội tôi đã chắc chắn đi tiếp nên tôi không có gì phải lo ngại cả. Cứ đá cống hiến hết mình trận này thôi, trừ thắng thua không quan trọng. Đội hình của Lens cũng không có gì đặc biệt cả nên chiến thắng là điều rất dễ dàng. Vì vậy ngay ở những giây phút đầu tiên, các cầu thủ của đội tôi đã dồn sang bên sân của Lens rất đông. Liên tục là những pha đánh đầu hay những cú sút rất nguy hiểm nhưng kết thúc hiệp 1 mà không có bàn thắng nào được ghi. Sang tới phút thứ 56 của hiệp 2, sau pha cất bóng lên không tốt của thủ môn đội bạn thì tiền đạo đội tôi đã tung ra cú sút xa đẳng cấp và tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha. Sau đó chỉ vài phút tỷ số là được nâng lên là 2-0. Một pha phối hợp đẳng cấp, người ghi bàn là anh Jota. Tinh thần đang lên cao, đội tôi liên tục nã những quả đại bác vào lưới đội bạn. Và kết thúc trận đấu tỷ số là 4-0. Như vậy đội tôi đã toàn thắng cả 3 lượt trận tại vòng bảng C1 và giành quyền đi tiếp. Đối thủ tiếp theo trong giải C1 sẽ là Braga. Với bảng đấu của tôi thì Inter cũng là đội đi tiếp sau khi họ đánh bại Toulouse một cách thuyết phục. Như vậy hai đội được đánh giá mạnh nhất bảng đấu đã cùng dắt tay nhau vào vòng tiếp theo. Và tôi lại gặp được một con hàng xanh nữa của Bồ Đào Nha, chỉ số 79, đó là Pahinha. Ông này đá cho đội nào tôi cũng không rõ nhưng mà đá ở vị trí tiền vệ phòng ngự thì tôi cũng không ưa lắm. Nhưng tôi cứ mua về vì chỉ số khá cao. Sau đó tôi sẽ bán đi hết những cầu thủ không thuộc biên chế của Bồ Đào Nha và chỉ giữ lại những con hàng chỉ số xanh và vàng. Sau khi bán hết các cầu thủ thì tôi mới nhớ ra rằng ở event lần trước tôi đã phải quay về áo đấu của nhà phát hành để đỡ bị lẫn lộn. Nên vì vậy bây giờ tôi phải vào cài lại áo của đội tuyển Bồ Đào Nha. Sau đó tôi lại gặp chính Braga tại vòng 7 của giải Division 2. Và như vậy tôi cũng gặp họ ở ngay vòng knock-out của cúp C1, thật là có duyên ha. Nhìn qua đội hình đội bạn thì cũng không mạnh lắm nên đây có lẽ là một đối thủ nhẹ ký cho tôi tại Division 2 và cúp C1. Và ngay phút thứ 9 của trận đấu tỷ số đã là 1-0 sau pha độc diễn và tung ra cú sút nguy hiểm của Mozart. Tiếp tục tới phút thứ 17, bóng được chuyển xuống cho Guedes. Sau đó anh ta tung ra cú sút rất nhẹ nhàng nhưng mà tinh tế để đánh bại được thủ môn đội bạn, nâng tỷ số lên 2-0. Tiếp tục phút thứ 30 thì số đã là 3-0 sau pha sút xa đẳng cấp của Guedes. Và đây là một trận đấu thực sự dễ dàng khi kết thúc trận tỷ số chung cuộc là 5-0. Có một bước nhảy vọt trên bảng xếp hạng khi đội tôi đã bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 6 điểm chứ không còn phải 3 điểm nữa. Như vậy gần như đội tôi chắc chắn vô địch rồi còn gì nữa, he he. Ở trận tiếp theo đội tôi sẽ gặp Everton trong vòng 16 đội của giải siêu cúp quốc gia. Đội hình đội bạn trông khá là tởm khi phun các cầu thủ xanh. Chính vì vậy tôi cũng tung ra đội hình mạnh nhất của mình để chinh chiến, không thể nào để thua trong trận đấu này được. Và phút thứ 20 đội tôi có một pha phối hợp vô cùng ăn ý, tiếc là pha sút bóng lại đi trúng cột dọc. Tiếp tục tới phút thứ 26, lần này thì không có sai lầm nào xảy ra sau cú sút quyết đoán của Silva. Tỷ số được mở 1-0. Tới phút thứ 32 thì số là 2-0 và người ghi bàn vẫn là Silva.
Đội bạn không hề dễ chơi khi họ cũng có những pha phản công nguy hiểm. Và pha tấn công đầu tiên cũng là bàn thắng của họ sau khi Beto có một cú dứt điểm lạnh lùng rút ngắn tỷ số xuống còn 1-2. Thấy thế trận không ổn nên đội tôi dồn ép lại đội bạn và có bàn thắng thứ 3 ở phút thứ 42 sau cú sút của Silver để thiết lập lại thế dẫn 2 bàn cách biệt cho an toàn. Sau đó sang hiệp 2 đội tôi vẫn không ngừng gia tăng sức ép để ghi thêm bàn thắng nhưng bàn thắng thì chưa thấy đâu mà đội bạn đã có một pha tấn công vô cùng nguy hiểm. Lại là Beto, anh ta có một pha độc diện rất tốt, may mà cú sút đã đập trúng cột dọc. Phút thứ 78 đội tôi cũng có một pha đá phạt góc, liên tục là những cú sút và những cú đá bôi. Lần này thì bóng đã đi vào lưới, tỷ số là 4-1. Kết thúc trận đấu đội tôi đã giành chiến thắng dễ dàng, qua đó tiến vào tứ kết quả siêu cúp quốc gia gặp Villazin, một đội bóng khá mạnh của Tây Ban Nha. Ở trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Combo ở vòng 8 giải Division 2. Nếu muốn bảo vệ được ngôi vương thì trận này đội tôi phải tiếp tục giành chiến thắng. Với quyết tâm cao độ, ngay phút thứ 13 đội tôi đã có cơ hội đầu tiên nhưng vẫn chưa thể chuyển hóa thành bàn thắng. Sau đó phút thứ 26 Mozart có cú sút rất nguy hiểm nhưng tiếc là bóng không đi trúng lưới. Không phải buồn quá lâu khi ngay sau đó hậu vệ đội bạn có sai lầm chết người giúp cho anh Jota có cú sút đẳng cấp để mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Mãi sang tới hiệp 2 ở phút thứ 57 đội tôi mới có pha tấn công nguy hiểm tiếp theo, chỉ thiếu một chút nữa thôi là bàn thắng thứ 2 đã tới. Đội bạn cũng có một vài pha tấn công nguy hiểm, ví dụ như pha này nhưng chưa nhằm nhò gì. Mãi cho tới cuối của hiệp 2 đội tôi mới tiếp tục dồn ép đội bạn nhưng bàn thắng thứ 2 vẫn chưa tới. Và rồi sau bao nhiêu nỗ lực thì điều gì đến cũng phải đến. Ở phút thứ 18 anh Jota có pha dứt điểm lạnh lùng để đánh bại được thủ môn đội bạn, nâng tỷ số lên 2-0 cho đội tôi, qua đó ấn định chiến thắng chung cuộc của trận đấu này. Như vậy đội tôi có 24 điểm sau 8 vòng đấu. Hiệu số dương 33, một con số quá khủng khiếp mà ít đội nào có thể làm được. Và rồi bây giờ có lẽ tôi sẽ đi vào trận đấu cuối cùng ở phần 9 này. Đó là vòng knock-out thứ nhất gặp Braga. Đội hình này khá yếu nên tôi cũng tung ra hình bi của mình thôi để cho các cụ trụ cột được nghỉ ngơi dưỡng sức. Hai đội ra sân làm thủ tục và đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Ở phút thứ 6 của trận đấu đội tôi đã có pha lên bóng đầu tiên nhưng mà cú sút đã không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Sau đó liên tục là những pha bắn phá nhưng mà hậu vệ và thủ môn đội bạn đã chơi rất tốt để cản phá lại. Mãi cho tới phút thứ 31 đội tôi mới có pha đưa được bóng vào lưới nhưng mà lại ở trong tư thế việt vị và bàn thắng đã không được tính, tỷ số vẫn là không đều. Sau đó khoảng 5 phút tiếp tục là một pha sút xa nhưng mà thủ môn đội bạn trận này chơi thực sự là rất hay. Sau đó đội tôi thực hiện một pha đá phạt góc. Người sút phạt đó chính là De Jong, anh ta cất quả bóng vào trong Cosite bật cao lên đánh đầu mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Một cú đánh đầu quá khó đến các thủ môn đẳng cấp trên thế giới có khi còn không bắt được. Tiếp đà hưng phấn ở những giây phút cuối cùng của hiệp 1, đội tôi có pha tấn công tiếp theo và bàn thắng thứ 2 cũng đã đến sau pha bắt volley trên không của Handel. Điều này giúp cho hiệp 2 dễ chơi hơn rất nhiều. Và đúng như vậy, sau khi tiếng còi hiệp 2 bắt đầu, đội tôi đã liên tục tạo ra những sóng gió trước khung thành của đội bạn. Vào phút thứ 62 tỷ số là 3-0 sau pha dứt điểm lạnh lùng của Silva. Như vậy kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 5-0, một chiến thắng quá dễ dàng để qua đó đưa đội tôi vào vòng knock-out thứ 2 của giải C1. Trước khi hết phần 9 tôi sẽ qua thị trường chuyển nhượng và thấy được hai con hàng của Bồ Đào Nha khá mạnh. Đầu tiên đó là Horta, ông này đá cho đội nào thì tôi cũng không rõ, nhưng bên cạnh đó hãng còn con hàng rất quen mặt đó là Ramos đang đá cho Persigi, nhà vua cúp C1 và vừa rồi cũng mới thị uy sức mạnh ở vòng đầu tiên của giải C1 xong. Nói chung mua được hai con hàng này cũng khá cháy đấy anh em ạ. Tổng quan lại phần 9 này một chút thì ở giải Division 2 đội tôi đang có 8 trận bất bại, bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 6 điểm. Tại C1 đội tôi đã tiến vào vòng knock-out thứ 2, còn ở giải siêu cúp quốc gia thì đội tôi đã tiến được vào tới trận tứ kết gặp Villarreal. Cơ hội ăn 3 là còn nguyên. Và muốn biết tôi có giành được cú ăn 3 tiếp theo không thì hẹn mọi người vào phần tiếp theo của hành trình này nhé. Bây giờ thì bye bye, xin chào và hẹn gặp lại. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh, cảm ơn các bạn.